3 năm không quá dài, nhưng đủ để biến một người trẻ thành một phiên bản trưởng thành hơn, kiên cường hơn. Và đây là câu chuyện của mình, một bạn trẻ vừa mới tốt nghiệp đại học ra trường, sang Nhật làm việc, và giờ đây đang chuẩn bị trở về quê hương. Năm 3 đại học, mình bắt đầu nghĩ về việc ra nước ngoài làm việc. Lý do rất là đơn giản, mình muốn phụ giúp cha mẹ. Gia đình mình cũng không khá giả gì, cha mẹ mình cũng đã rất cố gắng để có thể cho mình học đến nơi đến chốn. Vì vậy, mình tự hứa với bản thân mình rằng, sau khi ra trường mình sẽ dành thời gian 3 năm làm việc hết mình, ít nhất có thể gánh vác được một phần nào đó. Tháng 6 năm 2021, khi đó mình vẫn còn đang làm luận văn tốt nghiệp, và bản thân mình đã đưa ra một quyết định, đó là đi đăng ký chương trình làm việc tại Nhật. Và may mắn đến nhanh, mình đã đậu phỏng vấn ngay từ lần đầu tiên. Khi đó là chuỗi ngày học tiếng Nhật vào ban ngày, viết luận văn vào ban đêm, tất cả đều online trong mùa dịch. Lúc đó, mệt mỏi có, áp lực có, nhưng trong lòng mình chỉ có một suy nghĩ, đó là bản thân mình phải cố gắng nhiều hơn. 3 năm ở Nhật là hành trình mình không bao giờ quên. Từ những ngày đầu còn hơi bỡ ngỡ ở công ty, đến khi quen dần với nhịp sống, cách làm việc của người Nhật, và mình cũng đã học được rất nhiều điều quý giá, cũng như những cái trải nghiệm mà mình đã có được trong khoảng thời gian mình còn ở đây. Nhưng đáng quý nhất là những con người mình gặp, những đồng nghiệp người Nhật tốt bụng, những người bạn đồng hương luôn bên nhau mỗi dịp lễ Tết, cuối tuần, những buổi ăn uống, những lần đi chơi, ngắm hoa anh đào cùng nhau, tất cả đều là những kỷ niệm đẹp mình không bao giờ quên. Tất nhiên, không phải lúc nào cuộc sống cũng là màu hồng. Đôi khi, mình cũng cảm thấy mệt mỏi, áp lực, và mình đã từng muốn bỏ cuộc. Nhưng dần dần mình cũng đã học được cách đối diện với nó. Mình coi những áp lực, những mệt mỏi đó như những gia vị làm cho cuộc sống của mình trở nên thú vị và đầy màu sắc hơn. Và giờ đây, mình chỉ còn hơn 1 tháng nữa thôi là mình sẽ trở về Việt Nam rồi. Bản thân mình cũng có những suy nghĩ, những lo lắng, những bồn chồn, và mình cũng đã tự hỏi bản thân mình rằng mình sẽ làm gì tiếp theo. Những kinh nghiệm ở Nhật có giúp mình có được một công việc ổn định ở quê nhà hay không? Mặc dù mình tốt nghiệp đại học ra trường, nhưng mình biết tất cả đều không dễ dàng. Nhìn lại 3 năm qua, những gì mình đã trải qua và học hỏi được, mình tự tin rằng bản thân mình đã trưởng thành hơn và vững vàng hơn rất nhiều. 3 năm ở Nhật là một phần thanh xuân của mình. Cảm ơn Nhật Bản vì đã cho mình cơ hội trưởng thành hơn. Cảm ơn những người bạn, những trải nghiệm và những bài học. Nếu các bạn cũng đang ở đâu đó, xa quê hương vì một lý do nào đó, hãy cứ tin rằng mọi hành trình đều có ý nghĩa. Dù kết thúc ở đâu, chỉ cần bạn trưởng thành hơn hôm qua thì bạn đã không đi sai đường rồi. I was out drinking, looking for the next thing. I couldn't really settle down. Always on the run, I didn't want to slow down. But baby, then you came around. Yeah, you came around. No, I won't ever let you down. I promise you that I'll hold on. I know that it gets tough sometimes, so I'm here to remind you, love. The sun will shine